Hello anh em, chào mừng anh em đã đến với kênh Thịnh Zippo của em. Hôm nay là 23 tháng 4, em xin chúc anh em có một tối an lành, ấm áp nha anh em nha. Rồi hôm nay thì em vẫn tiếp tục lên cho anh em một lô hàng mọi thuốc, đề số và la mã nha anh em nha. Hôm nay thì cũng giống như mọi lần thôi, em cũng lên 10 cây Zippo gửi đến anh em tham khảo. Anh em ưng mẫu nào thì chụp màn hình gửi video giúp em nha. Rồi cách thức cũ bên em là chuyển khoản đủ bao ship anh em, cọc thì cọc với em 100.000 đi hàng nha. Rồi em xin lên hàng luôn. Đầu tiên lên cho anh em một cây mã số 1. Cái viết dục đầu ta. Rồi em lên mã số 1 nha anh em. Sản xuất 2014 nha. Tình trạng là không cắn mớp nha anh em nha. Không cắn mớp, Zippo mạ bạc nha anh em. Tháng 1 2014, chủ đề chữ H nha anh em. Anh em nào tên Hoàng tên gì chữ H đầu thì chốt cái này về ha. Mạ bạc về nha anh em, guộc đẹp. Rồi guộc sản xuất 2014 nha anh em. Bánh xe bán. Ồ dính lờ quá. Lấy xăng lau hết anh em. Guộc rất là đẹp nha. Rồi tình trạng là nguyên zin nha anh em. Nguyên zin chưa lên lửa. Lộn, nguyên zin chưa qua sửa chữa. Chưa lên lửa rồi nha anh em. Rồi 2014 nha. Cái này đẹp. Rồi cái này để em kiếm cái viết cái. Rồi hình như ra đây nó sáng hơn, đổi sân khấu nó sáng hơn. Đầu tư mua cái phông quay phim mà nó không sáng bằng ở ngoài. Mẫu số 1. Rồi mẫu số 1 380 anh em. 380. Những đơn hàng của anh em hôm qua thì thứ hai xong clip em gộp chung 2 ngày em gửi luôn nha anh em. Tại chủ nhật bưu cục nó không làm việc á, thứ hai em gửi luôn. Cuối tuần ai cũng phải có một ngày nghỉ anh em, nhưng mà em không có nghỉ được. Rồi mẫu số 2 nha anh em. Mẫu số 2 tiếp tục em dẫn lên cây chrome face xước 2016 nha anh em. Này với chrome face xước em nhiều lắm, còn tầm mấy chục cây. Rồi 2016 gỗ vỏ gục trùng nha anh em, vỏ gục trùng dính lờ. 2016 vỏ gục trùng, trùng tháng trùng năm nè. Tình trạng đẹp luôn nha anh em nha. Đó. À, 2016 số 2. Ba 50 anh em, mẫu số 2 350. Số 3.
Mẫu số 3 em có cây gồng. Gồng em lem zin hãng với anh em nha. Gồng em lem zin hãng. Sản xuất 506, tình trạng có cắn nha anh em. Có cắn. Một cây gồng nha anh em. Gồng mạ bạc nha. Rồi 2003 gỡ một trùng. Ủa chết cha, đỡ gục trùng rồi nha anh em nha. Bỏ lọt ruột rồi. Chết thiệt nha. Rồi cái này em bỏ ruột 2006 vô cho anh em nha anh em nha. Bỏ lộn ruột có chết chứ mới đau chứ. Ruột em sinh sạch sẽ. Ruột kia ruột 2006 nó cũng giống như cái ruột 2003 nè, nó cũng đẹp như vậy nè. Khác vậy nè. Đó. Cái này thì có cắn nhẹ nha anh em nha. Nói chung có cắn nhẹ nha. Đó. Mạ bạc. Gồng mạ bạc. Hai bãi số 3. Rồi 380 nha anh em. Rồi mẫu số 4 nha anh em. Mẫu số 4 em có cây chủ đề cho anh em nào mà đạo Thiên Chúa nha, sản xuất 507 đạo Thiên Chúa. Một cây thánh giá nha anh em. Tình trạng có cắn nhẹ ha. Lớp bạc còn rất là đẹp luôn. Dạng rất là ok. Đó, thánh giá đắp nổi nha anh em nha. Cái ô vuông ở vuông này nó khắc ăn mòn, thánh giá thì làm nổi lên, làm nổi rồi díp luôn. Rồi cái này 07 nè. Cái này 07 ruột đẹp. Đó, ruột đẹp nha anh em. Âm chuông nha anh em. Mẫu số 4. Xăng anh em còn nha anh em. Anh em còn, anh em nào lấy hũ em 60.000 bình. Số 4. $420 nha anh em. 420. Rồi mẫu số 5 nha anh em. Hết tờ số. Còn giờ em lên La Mã nè. Rồi em lên mẫu số 5, em lên cho anh em một cây sản xuất năm 93. Dòng Win Tiger, đầu bằng đít bằng chặt cốc, phơm vuông, một ngược. Rồi một mờ giai đoạn nha anh em nha. Một mờ giai đoạn. Chặt góc. Đó, em nghĩ là 92, chỗ này nó dài. Đây nó dài ra chắc nghĩ chắc 92. Rồi bánh xe thay rồi nha anh em nha. Bánh xe em thay mới rồi. Em thay em nhìn biết. Đó. Rất đẹp. Rồi Win Tiger. Mẫu số 5. Zalo với anh em cây mẫu số 5 550k.
chịu khoản đủ em bao ship nha. Rồi tiếp theo lên cây số 6. Cây số 6 lên cho anh em một cây sản xuất năm 98 1998, đít lòi chữ xéo. Tình trạng em đánh bay lớp keo rồi nha anh em nha, còn lớp bạc ở trong đó. Bánh xe bán, bánh xe là em thay rồi nha anh em nha, bánh xe đã em thay rồi. Rồi ruột mờ giai đoạn 8x nha anh em nha, chưa chặt góc đó, mờ giai đoạn bánh xe thay đó, 1988, đít lòi chữ xéo. Chủ đề Zippo. Tình trạng không cắn anh em nha, bỏ lớp keo rồi, còn lớp bạc ở trong đó. Mẫu số 6 giao lưu với anh em cây này, đít lòi chữ xéo 1988. À, 700. Rồi em qua phần số 7. Số 7 em có một cây quân sự nha anh em nha. Chủ đề này chủ đề quân sự nha. Chủ đề một biểu tượng, một cái đội cái gì đó. Quân sự, khắc Amon đổ sơn nha anh em nha. Khắc Amon đổ sơn. Dòng khắc Amon đổ sơn nha anh em nha. Sản xuất năm 91. Rồi ruột mờ giai đoạn nha anh em. Mờ giai đoạn. Bánh xe bán. Tình trạng rất là đẹp luôn. Rồi bánh xe nguyên zin nha anh em nha. Nguyên zin. Tổng thể giúp đẹp. Đây có cắn nhẹ chỗ này. Đó. Dầm nhẹ chỗ này cái nữa. Nhỏ xíu thôi, không đáng kể gì mấy. Đây trên nắp nữa. Rồi quên trên nắp nữa. Đó, còn ngoài ra ok. Đó em có dầm trên đây nha anh em nha. Dầm bên đây dít nè. Đó. Cái này số 7. Năm trăm tám nha anh em, cái này 580. Số 8. Phải không? 1 2 3 4 5 6 7 ở tới số 8. Số 8 hình như rồi. Để coi ạ. Đây. Số 8 em lên cho anh em một cây đồng zin nha anh em nha. Đồng zin 2 La Mã, nó bị mờ 1 tháng rồi. Đó, đồng zin chủ đề Zippo. Cái này lúc trước nó là anti-wear nha anh em nha. Anti-wear barat, em đã đánh lớp anti-wear ra thì nó còn là lớp barat. Đây cái lớp anti-wear nó còn đây. Đó, đây nó bị cắn nhẹ chỗ này.
đó, 2 La Mã, một tháng bị mờ vậy anh em nha. Đây nó bị mờ nha. Đó, anti-wear, lớp anti-wear còn nha anh em nha. Đó, nó bị mờ một tháng chỗ này nè. Nó guộc 3 La Mã nha anh em nha. Guộc 3 La Mã, bánh xe bán tổng thể nguyên zin. Đồng zin anh em nha. Đồng zin nó bị lỗi M1 tối hù không cho anh em thấy ở trong được. Nó là đồng zin nha anh em nha. Phát hiện đồng xả đền gấp đôi nha anh em nha. Nó bị mờ một tháng cho nên là em sẽ trừ tiền cho anh em. Đó, cái này nhìn tổng thể rất là đẹp luôn. Hai La Mã, 3 La Mã, 3 La Mã, 6 7 8. Do nó lỗi mọc nên em trừ tiền lại cho anh em nha. Chứ cây này nó mọc nó hoàn hảo hết là 900.000 anh em, chứ không rẻ đâu. Dòng zin 8X mà. Mẫu số 9. Số 9 em có cây Liberty. Cây này thì 93. Tình trạng cũng rất là đẹp luôn anh em. Em đem zin anh em ơi. Zin nha. Em bao zin nha. Rồi guộc M giai đoạn nha anh em nha. Guộc M giai đoạn 8893. Chặt góc. Cái này đẹp lắm á. Đẹp. Cái này zin chặt góc. Mẫu số 9. Rồi 650 nha anh em. Mẫu số 9 650 một ly. Limity 1993. Rồi em lên cây cuối cùng. Em lên cây cuối cùng. Anh này dành cho anh em nào thích thể thao nữa ha. Barcelona nha anh em nha. Barcelona. Cái này cái ngọn núi gì ta? Ngọn núi gì ngộ quá. Limity của nó là 0921. Đó, đây có ra niken nhẹ ha. Đây có bị cắn nhẹ ha. Được cái chủ đề rất là hay. Chủ đề này ra bagat cái nó quá rực rỡ luôn anh em. Nhưng mà cái lớp mạ này còn đẹp cho nên là em không có xả ra. Đây có bị cắn nhẹ nè. Đó, 2 điểm cắn chỗ này ha. Anh em lưu ý nha. Sản xuất năm 91. Guộc 92. Bánh xe bán.
âm chuông. Đó. Cái này mẫu số 10. Xéo Barcelona mẫu số 10. $850 nha anh em nha, chụp hàng đủ bao ship. Đó. Còn lên gì nữa không ta? Anh em chơi cái này không? Anh em nào chơi 82 không? Ồ, ánh sáng quá trời sáng rồi. Cảm thấy nó tối tối rồi. Đó. 82. Cái này cao lắm nha anh em nha. Cái này định cuối clip em mới đăng lên. Ba 282 cái màu nó gai như copper luôn vậy đó. Màu lên nước. Guộc mở gà nha anh em nha. Guộc mở gà chuẩn 82 luôn. Đó. Cái này là em cưng nhất lô luôn. Thường thường á mấy cây bà rát á em đánh hết trơn, em đánh bóng đánh nhám hết trơn, mà riêng cây này không có đánh bóng đánh nhám. Cái màu cực kỳ đẹp luôn, em thích cái màu này nhất. Màu nhìn là lạ đẹp. Còn mấy cây kia là về tay em là em đánh cái hết. Nó lên nước cái nào lên em cũng đánh ra hết. Còn riêng cái này đẹp quá, nhìn cái là ưng liền luôn. Rồi chủ niên 82 này không dưới 2,5 triệu nha anh em nha. Anh em nào mà ưng thì nhắn em chốt sớm luôn. Còn không em để cuối clip, cuối lô chứ. Rồi em xin kết thúc video tại đây nha. Anh em ưng cái nào nhắn cho em nha. Em cảm ơn anh em đã ủng hộ, xem ủng hộ em nha. Anh em thấy hay cho em xin một lượt like anh em nha, với một lượt đăng ký luôn. Rồi em cảm ơn anh em rất là nhiều luôn. Rồi anh em nào mua xăng thì cứ nhắn em nha, em còn xăng rất là nhiều luôn. Rồi chúc anh em xem clip vui vẻ nha. Hẹn anh em ở clip tiếp theo nha anh em. Bye bye anh em.